Chị Đại quận 4 lại đi xe máy, không đeo khẩu trang. Sau một lúc cự cãi thì nhận cái kết làm CDM khen lực lượng chức năng. Người đàn ông không đeo khẩu trang hống hách với lực lượng chức năng, ai bầu cho ông vào đây làm. Hai nữ sinh ở Nam Định đuối nước thương tâm trước ngày tựu trường. Trung Quốc đe dọa tự do hàng hải Biển Đông. Nhờ vũ khí Mỹ bỏ lại ở Afghanistan, Taliban được trang bị tốt hơn cả quân đội Ukraine. Info Taliban treo lơ lửng người trên trực thăng Mỹ ngay sau khi Washington rút quân. Chị Đại quận 4 lại đi xe máy, không đeo khẩu trang. Sau một lúc cự cãi thì nhận cái kết làm CDM khen lực lượng chức năng. Cư dân mạng cho rằng việc xử lý nghiêm người phụ nữ này là điều nên làm. Nhân vật chị Đại quận 4 thời gian qua đã thu hút sự chú ý của cư dân mạng. Người phụ nữ này ở thành phố Hồ Chí Minh và trong khi đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 vẫn bất chấp nhiều lần bị phạt, ra đường không đeo khẩu trang, cự cãi với lực lượng chức năng. Sau mấy ngày có vẻ hơi lặng tiếng, nhân vật này lại tái xuất. Lần này chị Đại quận 4 đã bị lực lượng chức năng đưa về phường để xử lý. Hình ảnh được cư dân mạng chia sẻ cho thấy, chị Đại quận 4 đi xe máy chở theo con gái đến một điểm chốt. Vì người này không đeo khẩu trang và phải xuất trình giấy đi đường nên lực lượng chức năng không cho qua chốt. Mặc dù được yêu cầu xuống xe song người này không chịu xuống, lời qua tiếng lại và cố gắng cãi như những lần trước. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã đưa người phụ nữ này về phường. Sự việc được chia sẻ một lần nữa làm cho cư dân mạng ngao ngán về sự coi thường pháp luật và ý thức của người phụ nữ này. Cư dân mạng tỏ ra hài lòng khi cơ quan chức năng xử lý nghiêm và hy vọng sau lần này chị Đại quận 4 sẽ có ý thức hơn trong lúc mọi người đang ý thức phòng dịch. Người phụ nữ này tên là NTN, 33 tuổi, ngụ quận 4, liên tục khiến mọi người ngao ngán vì loạt hành động không đeo khẩu trang và cự cãi với công an. Được biết, trong vòng 3 tháng chị N bị phạt hơn 16 triệu đồng đều vì hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch. Trước đó, báo Pháp luật thành phố Hồ Chí Minh dẫn lời công an quận 4 cho biết, phía gia đình cho biết chị N có dấu hiệu trầm cảm do chuyện tình cảm. Hiện tại, để đảm bảo an toàn phòng dịch, cơ quan chức năng quận 4 đã đưa người phụ nữ vào diện quản lý theo quy định. Nếu tiếp tục vi phạm sẽ tăng hình phạt, không dừng lại ở việc xử phạt vi phạm hành chính. Người đàn ông không đeo khẩu trang hống hách với lực lượng chức năng, ai bầu cho ông vào đây làm. Chạy xe máy không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang, khi bị nhắc nhở thì người đàn ông còn dở giọng hống hách, thách thức lực lượng làm nhiệm vụ. Mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông tỏ thái độ chống đối khi bị lực lượng chức năng nhắc nhở, nhận được sự quan tâm của nhiều người. Theo đoạn clip, người đàn ông này ra đường nhưng không đeo khẩu trang và bị lực lượng chức năng giữ lại làm việc. Tuy nhiên, người này lại dửng dưng nói, làm gì mà nguy hiểm, đi như thế thì liên quan tới ai, tôi có đụng vào ông không? Tổ công tác lúc này bình tĩnh, nhẹ nhàng đề nghị người đàn ông chấp hành thì người này bắt đầu dở giọng hống hách, ông là ai? Ai bầu cho ông vào đây làm? Nói đi, người ở đâu vào đây mà đòi quản lý cái thằng ở đây 30 đến 40 năm rồi hả? Người đàn ông còn nói rằng mình có thứ ghê hơn cả virus và thách thức lực lượng chức năng có chống đối không? Thích không tao làm cho thứ còn ghê gớm hơn đây này. Tự nhiên cô hồn tới đây. Theo dõi đoạn clip, nhiều người bày tỏ sự ngao ngán lẫn bức xúc trước thái độ của người đàn ông trên khi để lại hàng loạt bình luận chỉ trích thậm tệ. Loại này phải bắt luôn không nói nhiều, và phải phạt thật nặng để làm gương cho những kẻ coi thường pháp luật. Tại sao lại có những người thái độ như vậy? Mong cơ quan chức năng xử lý nghiêm. Hai nữ sinh ở Nam Định đuối nước thương tâm trước ngày tựu trường, rủ nhau ra sông đào tắm. Hai nữ sinh trường trung học cơ sở Nam Dương, Nam Định không may bị sóng cuốn trôi dẫn tới đuối nước thương tâm. Sáng ngày mùng 1 tháng 9, một vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Nam Dương, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ việc đuối nước thương tâm khiến hai học sinh tử vong. Nạn nhân là hai em Bùi Thị N, A và Trần Thị Ca, A nữ, 11 tuổi, trú tại thôn Chiền, xã Nam Dương. Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 31 tháng 8, có 5 em học sinh, gồm 1 nam, 4 nữ, đều là con em xã Nam Dương rủ nhau tới khu vực sông Đào thuộc địa bàn thôn Thi Châu B, xã Nam Dương để tắm. Quá trình tắm tại đây, hai em Bùi Thị N, A và Trần Thị Ca, A bị sóng sông cuốn trôi, mất tích. Nhận được tin báo, cơ quan chức năng cùng người dân nhanh chóng đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân. Đến hơn 17 giờ cùng ngày, hai nữ sinh đã được tìm thấy và đưa lên bờ trong tình trạng tử vong. Hiện thi thể các em đã được chính quyền bàn giao về cho gia đình lo hậu sự. Được biết, cả hai em cùng là học sinh đầu cấp, năm nay chuẩn bị vào học lớp 6. Hôm ngày 30 tháng 8 là ngày đầu tiên các em tới trường chuẩn bị tham dự lễ khai giảng vào ngày mùng 5 tháng 9 tới. Em N, A được xếp học tại lớp 6A, KA được xếp học lớp 6D. Tại đây các em đã được nhận sách giáo khoa và tham gia làm vệ sinh nhà trường. Trung Quốc đe dọa tự do hàng hải Biển Đông. Luật an toàn giao thông hàng hải mới của Trung Quốc có thể khiến căng thẳng leo thang nếu thực thi trên eo biển Đài Loan và Biển Đông.
kể từ ngày mùng 1 tháng 9. Theo thông báo của Cơ quan An toàn Hàng hải Trung Quốc MSA, các loại tàu lặn, tàu hạt nhân, tàu chở vật liệu phóng xạ, tàu chở dầu, hóa chất, khí hóa lỏng, các chất độc hại, cùng những tàu bị xem là mối đe dọa đối với an toàn giao thông hàng hải Trung Quốc phải khai báo với giới chức nước này trước khi tiến vào vùng biển Bắc Kinh đơn phương tuyên bố là lãnh hải của họ. Những tàu này phải cung cấp thông tin liên quan đến tên gọi, vị trí, hàng hóa, thời điểm cập cảng dự kiến. Luật an toàn giao thông hàng hải mới cho phép giới chức Trung Quốc từ chối quyền tiếp cận lãnh hải của họ đối với tàu thuyền nước ngoài bị xem là đe dọa an ninh quốc gia Trung Quốc, theo thời báo Hoàn Cầu Trung Quốc. Mục đích của động thái này là tăng cường khả năng nhận diện hàng hải, qua đó củng cố an ninh quốc gia. Tuy nhiên, giới chuyên gia quốc tế khẳng định những quy định này có thể khiến căng thẳng leo thang nếu Trung Quốc áp đặt chúng trên eo biển Đài Loan và Biển Đông, nơi Washington và đồng minh thường xuyên tiến hành các chiến dịch bảo đảm tự do hàng hải FONUC để thách thức yêu sách chủ quyền phi lý của Bắc Kinh. Trong khi đó, chuyên gia Aristio Rizka Damawan của trường DH Indonesia nhấn mạnh bộ luật được Bắc Kinh ban bố một cách vội vàng, mơ hồ có thể xâm phạm quyền qua lại vô hại được quy định trong Công ước Liên Hiệp Quốc về luật biển UNCLOS 1982. Một trong những nguyên tắc quan trọng nhất của luật biển hiện đại, UNCLOS 1982 khẳng định tàu thuyền quốc tế được di chuyển xuyên suốt và nhanh chóng, miễn không làm tổn hại hòa bình, trật tự và an ninh của quốc gia mà nó đi qua. Các nước chỉ được phép thực thi pháp luật, bao gồm yêu cầu khai báo. Nếu tàu thuyền quốc tế bị nghi ngờ vi phạm quy tắc qua lại vô hại trong lãnh hải của họ thông qua những hành động như đe dọa hoặc sử dụng vũ lực chống lại chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ hoặc nền chính trị độc lập, theo chuyên gia Damawan, yếu tố then chốt ở đây là hành động gây hại phải xảy ra bên trong lãnh hải của một nước, trong khi sự mơ hồ của Trung Quốc vốn xuất hiện trong nhiều tuyên bố chủ quyền hàng hải. Điều 2 của luật lãnh hải và vùng tiếp giáp Trung Quốc 1992 khẳng định lãnh hải Trung Quốc là vùng biển tiếp giáp với lãnh thổ Trung Quốc. Lãnh thổ Trung Quốc bao gồm đất liền và các đảo ngoài khơi xa, Đài Loan cùng các quần đảo như Điếu Ngư, Bành Hồ, Đông Sa, Tây Sa, Nam Sa. Tây Sa, Nam Sa chính là cách Trung Quốc ngang nhiên gọi quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam một cách trái phép, khẳng định luật an toàn giao thông hàng hải mới của Trung Quốc không có cơ sở trong luật hàng hải quốc tế. Nhờ vũ khí Mỹ bỏ lại ở Afghanistan, Taliban được trang bị tốt hơn cả quân đội Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết Mỹ đã bỏ lại hơn 100 hệ thống tên lửa chống tăng vác vai Javelin ở Afghanistan. Với số lượng vũ khí này, ông tin rằng nhóm chiến binh Taliban được trang bị quân sự tốt hơn cả quân đội Ukraine. Các chiến binh Taliban ở Kabul, Afghanistan. Ảnh AB. Ông nói với kênh YouTube Solovyov, lẽ rằng kho vũ khí và phương tiện đáng kể của Taliban là một nguy cơ lớn đối với Afghanistan và quốc tế. Ông Shoigu nói, các tên lửa vác vai chống tăng được Mỹ cung cấp cho Ukraine. Tôi không nhớ có bao nhiêu, vài chục, hoặc ít hơn. Điều này có nghĩa là Taliban hiện có nhiều tên lửa vác vai hơn cả quân đội Ukraine. Javelin là tên lửa chống tăng di động sử dụng dẫn đường hồng ngoại tự động, được sử dụng rộng rãi trong cuộc chiến ở Afghanistan, cũng như ở Iran, Syria và Libya. Ngoài tên lửa chống tăng Javelin, nhóm chiến binh hiện có quyền sử dụng trực thăng Black Hawk, máy bay Hercules và hàng nghìn chiếc Humvee, cùng các phương tiện khác. Họ cũng có hàng nghìn khẩu súng và nhiều loại súng khác. Theo ông Shoigu, số lượng lớn vũ khí hiện thuộc quyền sở hữu của Taliban là một mối đe dọa rất lớn. Tuần trước, phát ngôn viên Lầu Năm Cốc John Kirby thừa nhận rằng chính quyền Mỹ không biết rõ về số vũ khí do Taliban chiếm đoạt, nhưng ông nhấn mạnh rằng, rõ ràng, chúng tôi không muốn thấy bất kỳ vũ khí hoặc hệ thống nào rơi vào tay những người sử dụng chúng theo cách gây hại cho chúng tôi hoặc của các đối tác và đồng minh của chúng tôi. Info Taliban treo lơ lửng người trên trực thăng Mỹ ngay sau khi Washington rút quân. Các tay súng Taliban đã treo lơ lửng một người đàn ông ngay bên dưới máy bay trực thăng UH-60 Abrams, H chiến lợi phẩm thu được. Hình ảnh gây sốc này xảy ra ngay sau khi Mỹ rút hết quân ra khỏi Afghanistan. Ít giờ trước một đoạn video và ảnh được đăng tải trên mạng xã hội Twitter cho thấy lực lượng Taliban đã vận hành được trực thăng UH-60 Abrams H chiến lợi phẩm tại Kandahar. Tuy nhiên, những hình ảnh này chứa đựng một cảnh tượng gây sốc khi một nam giới bị treo lơ lửng ngay phía dưới chiếc trực thăng. Hiện chưa rõ đây là một vụ hành quyết hay có thể chỉ là huấn luyện giải cứu của các tay súng Taliban. Vụ việc xảy ra ngay sau khi Mỹ vừa rút hết quân đội ra khỏi Afghanistan. Chưa có thống kê chính xác về số trực thăng UH-60 Abrams H, cũng như các loại máy bay khác mà Taliban thu được sau khi kiểm soát lãnh thổ Afghanistan. Truyền thông quốc tế ước tính lực lượng Taliban đang sở hữu khoảng 40 máy bay các loại từ lực lượng không quân Afghanistan. Tuy vậy, những ảnh vệ tinh cho thấy con số thực tế nhiều khả năng còn cao hơn. Các chuyên gia đã nhận diện được ít nhất 4 chiếc trực thăng UH-60 Abrams H trong tay Taliban, trong đó có 2 chiếc ở sân bay Kandahar. Trước khi bị Taliban đánh bại, không quân Afghanistan sở hữu 45 trực thăng UH-60 Abrams H,
trong đó 33 chiếc có khả năng vận hành. Theo báo cáo của Tổng thanh tra đặc biệt về tái thiết Afghanistan SIGR thuộc chính phủ Mỹ, dự kiến nếu không sụp đổ, Mỹ sẽ chuyển giao cho quân đội Afghanistan khoảng 160 chiếc UH-60 Apache với mục đích cuối cùng là thay thế toàn bộ phi đội M-17 UH-60 Black Diều Hâu Đen là một máy bay trực thăng đa dụng hai động cơ hạng trung đua Sikorsky Aircraft chế tạo. UH-60A là phiên bản sản xuất loạt, được đưa vào hoạt động trong lục quân Hoa Kỳ vào năm 1979 để thay thế trực thăng Bell UH-1 Iroquois với trách nhiệm là trực thăng vận tải chiến thuật. Ước tính đã có gần 4.000 chiếc UH-60 Black thuộc nhiều phiên bản được chế tạo từ năm 1974 cho tới nay. Ngoài Mỹ còn có trên 20 quốc gia sử dụng loại trực thăng này, bao gồm cả Trung Quốc. Hoạt động bền bỉ, dễ sử dụng và bảo trì, UH-60 Black được coi là một trong những trực thăng tốt nhất của quân đội Mỹ. Trở lại với tình hình tại Afghanistan, lực lượng Taliban ngày hôm qua đã bổ sung lực lượng tới thung lũng Panjshir, một trong ít khu vực còn lại ở Afghanistan hiện không nằm dưới sự kiểm soát của Taliban, trong bối cảnh giao tranh giữa lực lượng này với các tay súng đối đầu đã nổ ra tại đây. Giao tranh đã nổ ra trong đêm ngày 30 tháng 8 khi Taliban tấn công lực lượng phản kháng tại thung lũng Panjshir. Theo lực lượng phản kháng, họ đã phản kích gây thương vong và buộc Taliban phải rút lui. Hiện Taliban vẫn chưa thông báo về tình hình thương vong liên quan tới vụ giao tranh này, và hiện hàng nghìn tay súng chống Taliban do thủ lĩnh Ahmad Mansour đứng đầu đang ẩn náu tại thung lũng Panjshir. Lực lượng này trước đó đã kêu gọi đối thoại với Taliban, song khẳng định sẽ phản kháng nếu bị tấn công. Cùng ngày, Taliban cho biết đang tìm cách khắc phục thiệt hại tại sân bay quốc tế Kabul và sẽ nối lại hoạt động của sân bay này trong tương lai. Nhiều máy bay chiến đấu, xe thiết giáp cũng như là hệ thống phòng thủ tên lửa đã bị bỏ lại tại sân bay sau khi Mỹ hoàn tất việc rút quân. Trong khi đó, Đức và tổ chức NATO đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc mở cửa tại sân bay Kabul nhằm giúp thúc đẩy hoạt động nhân đạo cũng như sơ tán những người có nguyện vọng rời khỏi Afghanistan trong thời gian tới.